Cô gái trẻ để đi bar chơi bời đã vay tiền đi thẩm mỹ. Chỉ riêng cắt mí mắt đã tốn 15 vạn, còn phải trả góp. Bị gia đình phản đối, cô ấy bỏ nhà ra đi và làm việc ở quán bar, nhưng lại bị bố chồng đuổi ra khỏi nhà. Họ nói tôi không giữ được lòng mình. Tôi chỉ đang cố gắng làm việc, thì họ bảo tôi lăng nhăng bên ngoài. Tôi đã nói với họ là tôi không hề lăng nhăng. Tôi chỉ đi làm để kiếm tiền. Cô gái hôm nay vừa tròn 20 tuổi, nhưng cô đã kết hôn hơn 2 năm và có một cậu con trai hơn 1 tuổi. Dù kết hôn rất sớm, nhưng chồng cô lại rất giàu có, là một thiếu gia. Gia đình có tài sản đủ để sống thoải mái cả đời mà không cần làm việc, sống sung túc suốt đời. Nhưng giờ đây cô gái bị đuổi ra khỏi nhà. Bất ức, cô về nhà mẹ đẻ, khóc lóc kể với người hòa giải về hành động của nhà chồng. Con tôi trở về nhà chồng nhưng nhà chồng không cho nó quay lại. Vì lý do gì? Chuyện gia đình tôi không rõ. Tôi chỉ biết họ vứt hết quần áo của nó. Quần áo cũng vứt, ảnh cưới cũng vứt. Tất cả đồ đạc của tôi đều bị vứt. Trong nhà chẳng còn thứ gì của tôi. Không còn lấy một bức ảnh. Vứt đi đâu? Vứt sang phòng bên cạnh. Lúc đó tôi muốn đứng lên để nói lý, nhưng họ muốn tính toán mọi chuyện với tôi. Cô gái từ từ kể cho tôi nghe. Sau đó, người hòa giải theo họ đến nhà bố chồng. Thấy con dâu cũ trở về, bố chồng tỏ ra rất lạnh lùng, nói rằng họ đã nộp đơn ly hôn lên tòa án. Họ không chấp nhận hòa giải, có gì thì ra tòa nói tiếp. Bây giờ chỉ cần đưa ra tòa, tôi sẽ làm. Nếu nó không muốn nuôi con, tôi sẽ nuôi. Trong 1 năm, đã chi 160 vạn tệ, hơn 1 năm đã tiêu hàng trăm vạn. Cô nghĩ nếu với một gia đình bình thường có chịu được không? Nhưng dù sao bây giờ hai người họ đã kết hôn rồi, đã có con. Vậy tại sao lại nhất định phải chia tay? Lý do là gì? Thật là nó là người có chồng rồi. Tôi cũng đã nói với nó. Tôi thấy xấu hổ. Chuyện này xong rồi, cô hỏi nó xem nó nói lý do là gì. Tôi không muốn nói. Cô có hỏi tại sao họ không muốn cô về không? Lý do là gì? Vì nó không nghe lời nhà họ. Chồng không cho nó đi làm, nhưng nó không nghe, vẫn cố ra ngoài đi làm. Vậy lý do này không phải là tốt sao? Việc đi làm của cô ấy có vẻ như không đúng lắm. Thực tế là cô ấy đã nói dối người hòa giải. Cô ấy làm việc ở quán bar. Trước khi biết cô ấy làm ở quán bar, bố chồng đã luôn phản đối việc cô đi làm. Con trai mới hơn 1 tuổi, đúng độ tuổi cần mẹ ở bên. Nhưng cô ấy báo cáo với gia đình rằng lương tháng chỉ 3 vạn. Bố chồng nói nhà họ không thiếu chút tiền đó. Họ không cho tôi đi làm cả ngày. Gia đình chồng còn không đưa tiền cho tôi. Không có tiền tiêu. Cô ấy chỉ nói không có tiền tiêu. Nói láo, dối trá. Tôi xuống đây để nói rõ với gia đình thông gia là gia đình tôi sẽ không chấp nhận đứa con dâu này. Nhà bố chồng không chỉ mở nhà máy mà còn nuôi hơn 100 con cừu. Trong hoàn cảnh gia đình như vậy, tiền chu cấp cho con dâu chắc chắn không ít. Nhưng con dâu này lại tiêu tiền như nước, mỗi tháng chi vài chục vạn cho thẩm mỹ. Mẹ chồng nó đã nói với tôi, nó xin tiền đi phẫu thuật, đòi cắt mắt và 2 mí, nhưng bà ấy không đưa tiền cho nó. Tôi cũng đã nói với nó đừng làm, nhưng nó không nghe. Chỉ riêng tiền cắt phẫu thuật cắt mí mắt đã hơn 10 vạn. Bây giờ nó tiêu tiền mua sắm đồ dùng cho gia đình, dùng tiền để sắm đồ cho con nó. Chúng tôi không ngăn cản gì, nhưng nó lại đòi tiền đi phẫu thuật thẩm mỹ. Nghe những lời nó nói, tôi thực sự không chịu nổi. Sau đó vì không xin được thêm tiền ở nhà, cô ấy tự vay tiền đi thẩm mỹ. Cắt mí mắt cũng phải trả góp. Cô nói xem, lần này cắt mí mắt tốn bao nhiêu? Nói tôi nghe. Ai trả tiền cắt mí mắt cho cô? Tôi trả góp, cắt mí mắt còn phải trả góp. Nghe đến đây, mẹ cô gái cũng nói, con gái mình thực sự sai. Nếu bà là bố chồng, chắc cũng sẽ làm như vậy. Sau đó bố chồng nói thêm, số tiền hơn 10 vạn họ không để tâm, vì con dâu năm nay đã tiêu không biết bao nhiêu mà kể nữa. Chủ yếu là việc con dâu làm sau đó khiến cả nhà không thể chấp nhận. Cách đây không lâu, cô ấy đột nhiên mang vali bỏ đi. Cả nhà tìm 1 tháng không thấy. Cuối cùng phát hiện cô ấy ở quán bar suốt 1 tháng, bỏ đi không nói với ai, hoàn toàn cắt đứt liên lạc, không gặp người thân, gọi điện không nghe. Cả nhà chúng tôi không biết nó ở đâu, không tìm thấy nó. Tôi bắt đầu gọi cho mẹ ruột nó, gọi điện cho mẹ nó xong, mẹ nó nói, bà cũng không quản nổi, cô xem có đúng không? Có đúng không? Con tôi đã bỏ đi, tôi không giữ nó lại được. Tôi phải làm sao? Nó bỏ nhà đi rồi, cả nhà đều sốt ruột đi tìm nó, gọi điện cho nó, nhưng nó không chịu nghe máy. Vừa rồi mẹ cô nói tình hình này có đúng không? Đúng, đã kết hôn rồi. Vậy tại sao tất cả mọi người trong nhà tìm cô về mà không được? Sao cô không báo tin cho gia đình? Họ nói tôi không giữ được lòng mình. Tôi chỉ đang cố gắng làm việc, thì họ bảo tôi lăng nhăng bên ngoài.
Tôi đã nói với họ là tôi không hề lăng nhăng. Tôi chỉ đi làm kiếm tiền. Có chồng con rồi mà còn làm ở quán bar. Cô nói thử xem, có được không? Cô ấy bảo làm ở cửa hàng bán quần áo. Đó chỉ là cái cớ. Chúng tôi tìm ở đó rồi, kết quả là không thấy. Rồi chúng tôi tìm ở quán bar, thấy nó đang nhảy nhót ở đó. Cô nghĩ xem, trong lòng chúng tôi cảm thấy thế nào? Tóc chỗ này nhuộm màu xanh, chỗ này màu vàng. Thật sự là không quản lý được đứa con dâu này. Nếu tôi mà nói dối thì coi như thằng đàn ông hơn 50 tuổi này sống một cách vô ích. Đứa con dâu này, tôi thực sự rất giận. Hôm sau tôi đã gọi luôn cho công an. Tôi không muốn có quan hệ gì với đứa con dâu này nữa. Cô sẽ phải chờ thông báo của tòa. Vừa rồi bố chồng cô nói có đúng không? Đúng. Làm ca đêm là làm gì? Làm thêm ở quán bar. Làm thêm là làm gì? Bán rượu. Lương từ bán rượu là tự kiếm được. Tiền nợ đã trả hết cho cô rồi, có đúng không? Cuối cùng, cô gái không kìm được mà hỏi ngược lại, chẳng lẽ con gái làm ở quán bar đều là người xấu sao? Các người đang kỳ thị. Nghe đến đây, mẹ cô gái cũng bắt đầu khuyên, bảo cô ấy đừng đến quán bar lêu lổng nữa. Ai ngờ cô gái lại nổi giận. Tôi nghe nói bảo là nó đang làm ở quán bar. Tôi nghe xong, tôi cũng không chấp nhận nổi. Tôi luôn gọi điện bảo nó quay về, nhưng tôi nói chuyện với nó không hợp. Đã kết hôn rồi. Cô là mẹ rồi. Cô đã có con nhỏ rồi. Cô phải chăm lo cho gia đình này, chăm sóc đứa con nhỏ này. Đừng đi nữa. Thói quen xấu đó mà ảnh hưởng đến con cái thì sau này nó sẽ ra sao? Con đi đâu? Đừng bắt tôi. Thả tôi ra. Bố chồng thấy vậy nói, sau này cô ấy muốn đi quán bar chơi cũng được, dù sao cũng không còn là người nhà họ, đừng làm phiền gia đình họ là được. Thấy vậy, cô gái lại nói bố chồng quản nhiều chuyện. Cô bảo chồng mình chắc chắn yêu cô, chắc chắn không đuổi cô đi. Nhưng lời của chồng sau đó lại vả vào mặt cô. Tình cảm của chúng tôi không có vấn đề gì, chỉ là bố mẹ chồng không cho tôi về. Chồng tôi vẫn nhắn tin cho tôi, bảo tôi về sống với anh ấy. Cô có thể lấy điện thoại ra không? Cho tôi xem tin nhắn chồng cô gửi. Tôi và anh ấy chẳng có gì, tình cảm của chúng tôi không có vấn đề gì. Từ khi chuyện này xảy ra, tôi không thể tươi tỉnh lên được. Vì nhìn cô ấy, cứ nhìn cô ấy là tôi lại nghĩ lung tung. Tôi không nói gì được, tôi hoang mang. Cứ hoang mang là tôi ngạt thở. Tôi không muốn nhìn cô ấy hay quản chuyện nhà cô ấy nữa. Dù mọi chuyện đã rõ ràng, nhưng người hòa giải đột nhiên xen vào. Cô gọi bác sĩ tâm lý đến. Bác sĩ nói rằng cô gái thiếu tình thương từ nhỏ, nên hành vi hiện tại hơi thiếu chín chắn. Sau đó dùng lý lẽ và tình cảm để thuyết phục, khiến bố chồng đồng ý tha thứ cho con dâu lần này. Sau đó bố chồng nói, đợi cháu lớn hơn một chút, nếu cô ấy vẫn muốn đi làm, ông sẽ mở cho cô một cửa hàng nhỏ. Chỉ cần sau này không đi quán bar lêu lổng, gia đình họ sẽ không đuổi cô đi. Cuối cùng, cô gái uất ức gật đầu, nói rằng mình đồng ý. Đây là kết thúc cuối cùng.